Ngày hôm nay chúng ta đến với chuyến sinh tồn khắc nghiệt nhất mà tôi từng review. 8 thanh niên lao vào rừng cho một chuyến sinh tồn 3 ngày 2 đêm. Nghe thì hầm hố lắm, nhưng thử đoán xem. Họ mang theo một chú heo. Đúng rồi, sinh tồn mà kè kè theo thực phẩm. Bảo sao khán giả không ngã ngửa. Đây là một chuyến sinh tồn hay là một chuyến picnic trá hình? Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu. Họ còn phải vượt qua những con suối đá trơn như băng, lội nước từ sáng tới trưa. Và giữa đội hình hừng hực ấy lại có một tăng binh mặc quần jean. Một quyết định thời trang gây tranh cãi: đi biểu diễn hay đi sinh tồn. Đến khi chọn được bãi cắm trại, người thì lo bếp lửa, người thì vót tre, làm đũa, làm ly. Mà highlight nhất vẫn là chú heo, từ động vật biến thành bánh sinh nhật. Vâng, anh em không nghe lầm đâu. Họ đã lấy cây tre làm nến hát Happy Birthday ngay giữa rừng sâu. Còn chú heo thì chắc muốn report cái clip này luôn quá. Đêm đầu tiên khép lại bằng một bữa tiệc linh đình: heo quay, cháo lòng, rượu rừng. Nhưng câu hỏi đặt ra, họ đang đi sinh tồn hay đang tổ chức tiệc cao cấp ngoài trời? Chặng đường phía sau mới thật sự là thử thách. Hôm sau, Brahma lại nổ tung. Dương bất ngờ câu được con cá khủng, một chút blue basia, nặng tới mức cả nhóm hò hét như trúng số độc đắc. Thay vì nướng như bình thường, họ lại chơi sang làm sashimi. Ủa? Alo, ăn sashimi Nhật Bản ngay giữa rừng Việt Nam à? Nghe có vẻ hợp lý không? Cơm lam, sashimi cá suối, BBQ, một bàn tiệc khiến bất kỳ nhà hàng nào cũng ghen tị. Nhưng đừng tưởng mọi thứ đều là màu hồng. Ngày cuối, họ quyết định chơi lớn hơn nữa: chặt lộ ô, đóng bè vượt suối. Trên bờ thì trông hoành tráng, nhưng xuống nước thì như Titanic phiên bản che nứa. Bè lắc lư, người té, hành lý suýt trôi theo dòng. Khán giả xem mà chỉ muốn hét: ai đã cho 8 cái ông này lái bè? Đây mới chính là cao trào, khiến tim ai cũng phải nhảy vọt theo từng nhịp sóng của suối. 3 ngày 2 đêm giữa rừng, họ đã cười, đã no, đã vật lộn để tồn tại và để giải trí cho chúng ta. Nhưng một câu hỏi đã bỏ ngỏ: liệu họ đang sinh tồn hay đang biến khu rừng này thành một cái resort cao cấp? Đừng rời mắt, vì ngay sau trailer này là toàn bộ hành trình đầy đủ: heo quay, cá khủng, bè tre và những drama không tưởng. Like, share và subscribe Phượt TV ngay bây giờ để cùng xem cái kết của chiếc bè và bữa tiệc sinh tồn kỳ lạ nhất mà bạn chắc chắn chưa bao giờ từng thấy. Khán giả thích xem các video sinh tồn chắc hẳn còn nhớ giọng nói của tôi, người bình luận của Phượt TV. Và ngày hôm nay chúng ta đến với chuyến sinh tồn khắc nghiệt nhất mà tôi từng review. Đúng 8 giờ sáng, 8 thanh niên lục tục vác ba lô lên đường. Người thì khí thế hừng hực, người thì hồi hộp, còn một số thì chỉ lo chụp hình check-in. À, đừng quên nhân vật VIP, chú heo đồng hành, ngồi chễm chệ như đại sứ thương hiệu chuyến đi. Người ta đi rừng sợ đói, còn họ thì tính chuyện ăn sang. Xin chào các bạn đã đến với Phượt TV. Và ngày hôm nay chúng tôi lại đưa các bạn đến với hành trình đi câu cá trong rừng. Trước khi đi vào rừng sâu, họ kiểm tra lại hành lý: cần câu, dao rựa, nồi niêu, lều bạt và tất nhiên là chú heo béo ú. Về kỹ thuật, sinh tồn đúng nghĩa sẽ khuyên bạn mang ít, gọn và nhẹ. Nhưng nhóm này chọn một phong cách khác hẳn, mang theo cả bữa tiệc. Vậy là chuyến đi đó có mục tiêu sống sót và sống vui. Phỏng vấn nhanh, ai cũng nói chuẩn bị tinh thần sẵn sàng, tâm lý thép. Nhưng vừa khởi hành, Thắng đã thú nhận: em chỉ sợ say thôi. Say xe hay say suối? Chắc là say mời, say mình. Khổ nỗi, chưa lên được xe đã phải lội suối. Chắc lát nữa lại say sóng luôn.
ta sẽ bám theo con suối Crono. Chúng tôi đang ở địa phận Duncan đó. Ở đoạn đường này thì chúng tôi sẽ lại qua suối. Cả nhóm di chuyển theo con suối Crono, dòng nước mát nhưng đá trơn như băng. Mẹo nhỏ cho những ai từng đi: khi lội suối, mở khóa của cái chốt an toàn trên Waibalo, phòng khi trượt ngã còn dễ thoát, tránh biến mình thành bao gạo ướt. Highlight nhất là Nghĩa, tân binh của đội. Anh chàng quyết định mặc quần jean, đúng là fashion week giữa đại ngàn. Quần jean thì nặng, gặp nước thì ngấm, khô thì lâu, bảo sao mới đi được vài cây đã muốn vứt quần. Chắc về sẽ học được bài học đầu tiên, đi rừng không cần thời trang, chỉ cần khô thoáng. Đúng vậy, quần jean có thể đẹp ở phố, nhưng trong sinh tồn, vải cô tông hay jean dễ hút nước, gây lạnh và rất là nặng khi chúng ta di chuyển. Trang phục nên chọn loại khô nhanh, thoáng khí như ni lông hoặc poly. Sai lầm nhỏ về quần áo có thể khiến cho bạn mất năng lượng cả chuyến đi. Chắc là hôm đi về chắc bạn ấy vứt cái quần này luôn quá. Bây giờ chúng tôi đi tiếp, họ phải vượt qua nhiều đoạn suối nối tiếp nhau. Qua trái rồi lại qua phải, cứ như chơi game level cấp liên tục. Người đi trước trơn trượt, người sau cười ngặt nghẽo, còn chú heo thì chỉ biết kêu ụt ịt như phản đối. Các ông kéo tui vào đây làm gì? tôi vẫn đang Sau gần 4 tiếng băng rừng, lội suối, cả nhóm cuối cùng cũng tìm thấy bãi cát trắng, nơi lý tưởng để dựng lán và sinh hoạt nhiều ngày. Nhưng đằng sau sự phấn khích, còn một thử thách lớn đang chờ đợi. Họ phải biến bãi cát trống trải này thành một căn cứ sống sót thực thụ. Các bạn nghĩ sao? Nếu phải chọn một vật dụng duy nhất mang vào rừng, bạn chọn gì? Con dao, cái võng hay mang theo hẳn một chú heo như nhóm này? Comment ngay bên dưới để xem ai mới là cao thủ sinh tồn. Sau khi lội suối vật vã, một số người ướt nhẹp như cá rô, một số thì còn giữ style thời trang quần jean, nhóm cuối cùng cũng tìm được bãi cát trắng để dừng chân. Nhưng chưa kịp nghỉ, lại xuất hiện một drama mới, nhân vật chính không phải 8 thanh niên, mà là chú heo. Đúng vậy, chú heo đồng hành giờ đã trở thành trung tâm của bữa tiệc. Giữa rừng sâu, họ biến nó thành bánh sinh nhật cho oppa tỏi. Một khoảnh khắc vừa lạ, vừa hài, vừa khiến khán giả phải thốt lên: sinh tồn gì kỳ vậy trời. Liệu bữa tiệc này là đỉnh cao sáng tạo hay cú trô lớn nhất trong lịch sử sinh tồn? Xem ngay để biết kết cục đêm đầu tiên giữa đại ngàn. Sau 4 tiếng lội suối vật vã, cuối cùng nhóm cũng đặt chân lên bãi cát trắng rộng thênh thang. Nơi này nhìn qua thì hoang sơ, nhưng dưới tay 8 thanh niên, chỉ vài phút sau biến thành công trường xây dựng. Người thì bưng ván làm bến nước, người thì cắt tre làm ghế, người thì hì hục dựng bếp. Chỉ thiếu mũ bảo hộ nữa là thành tổ đội xây dựng mini. Địa điểm cắm trại được lựa chọn rất khôn ngoan. Bãi cát bằng phẳng, gần nguồn nước và có đủ che nứa xung quanh để tận dụng. Đây là nguyên tắc cơ bản khi dựng lán. Chọn chỗ cao ráo, không sát mép suối để tránh ngập và lại dễ quan sát xung quanh. Trong khi người khác lo dựng lán thì Nghĩa, tân binh mặc quần jean, được giao nhiệm vụ tắm heo. Đúng, bạn không nghe nhầm. Giữa rừng sâu, có một cảnh tượng hài hước, trai trẻ kỳ cọ cho heo như spa ngoài trời. Chắc con heo này đi rừng mà còn sướng hơn nhiều khán giả đang coi video. Nhưng cũng phải nhìn nhận sự thật, việc giữ vệ sinh an toàn thực phẩm rất quan trọng. Việc sơ chế thực phẩm sẽ giúp món ăn ngon hơn. Trong điều kiện sinh tồn, chỉ cần một sơ suất nhỏ về vệ sinh cũng có thể gây nên những bệnh đường ruột. Vì vậy, pha tắm heo vừa buồn cười vừa cần thiết. Công việc chia nhau rất hợp lý, Thắng thì vót đũa, Hà thì chế ghế tre, người thì cưa nứa, người thì nhòm bếp. Nhìn cảnh 8 thanh niên tay giao tay cưa hì hục, khán giả có thể nghĩ họ đang chuẩn bị dự án start-up, nhà hàng dã chiến. Rồi giây phút quan trọng cũng đến. Chú heo chính thức được đặt lên bếp than đỏ rực.
Và không chỉ là bữa ăn, đây còn là món quà sinh nhật đặc biệt. Anh em lấy tre làm nến, cắm lên heo quay, hát Happy Birthday vang giữa núi rừng. Một khoảnh khắc hiếm có, vừa hài hước vừa đáng nhớ. Thú thật, chưa từng thấy bữa sinh nhật nào mà bánh kem được thay bằng heo quay nguyên con. Ngọn lửa bập bùng, khói nghi ngút, cả nhóm hát vang. Cảnh tượng vừa ấm cúng, vừa hơi ám ảnh. Ai yếu bụng chắc xem cảnh này cũng muốn thả ngay icon khóc cười. Đêm đầu tiên khép lại trong tiếng cười, mùi thịt thơm lừng và ánh trăng sáng rực trên bãi cát. Nhưng đây chỉ mới là khởi đầu. Ngày thứ hai mới thực sự là cam go. Những con cá suối khổng lồ sẽ xuất hiện và bàn tiệc sinh tồn lại bước sang một level mới. Bạn nghĩ sao nếu sinh nhật trong rừng, bạn chọn bánh kem ngọt ngào hay heo quay nóng hổi? Comment bên dưới cho tụi mình biết để lần sau Phượt TV tổ chức đúng gu của khán giả luôn nha. Đừng quên thả một like và subscribe cho Phượt TV để 8 thanh niên này còn có động lực tổ chức thêm nhiều party sinh tồn bá đạo hơn nữa nhé. Sau cú plot twist mang heo vào rừng làm bánh sinh nhật, anh em Phượt TV tưởng đâu chỉ có mỗi tiệc nướng là đỉnh cao. Ai ngờ, ngày thứ hai mới thực sự là màn buffet sinh tồn xịn sò bậc nhất. Buổi sáng, bếp lửa vẫn đỏ rực, khói len qua tán cây. Người chuẩn bị cần câu, kẻ thì vót tre làm đồ dùng. Tưởng bình yên, nhưng chỉ vài giờ sau, dòng Chrono đã tạo nên một cú nổ thật sự. Một con cá Blue Marcia khổng lồ mất câu. Cá to đến mức nếu cân ký ngoài chợ, chắc đủ mua thêm một chú heo nữa để quay lần 2. Nhưng thôi, nhóm quyết định đã câu được thì phải chế biến tại chỗ. Và thế là menu nhà hàng rừng hôm nay chính thức lên sóng. Và không thể thiếu món cơm lam, gạo cho vào ống nứa, thêm một chút nước suối trong vắt. Khi lửa liếm đều, mùi tre hòa cùng mùi hương gạo tạo ra một thứ mà mấy cái nhà hàng ngoài phố hay gọi sang mồm là fusion food. Trong khi đó, sashimi cá suối ra đời, đúng chuẩn fine dining giữa đại ngàn. Thay vì nước tương, thì ở đây có muối ớt xanh wasabi, chấm phát là quên luôn sushi Tokyo. Trăng đêm 14 sáng vành vạch, bãi cát trắng như một sàn nhảy. Bên bếp lửa, cả nhóm ngồi uống trà, nướng cá, nói chuyện đời. Không còn khoảng cách của thành phố và rừng, chỉ còn tiếng cười và khói bếp. Người ta gọi đây là white camping, nhưng nhìn cảnh anh em cụng ly sashimi, heo quay, cơm lam, mình chỉ muốn gọi đúng tên Resort 5 sao, chi nhánh Chrono. Nhưng mọi chuyện đêm thứ hai không dừng lại ở đây. Bởi đêm nay, cả nhóm quyết định không ngủ trong láng, mà kéo nhau ra bờ cát, nằm dưới ánh trăng, bên cạnh đống lửa. Lãng mạn thật đấy. Nhưng tự hỏi, một cơn mưa rừng bất chợt thì sẽ ra sao? Bạn nghĩ sao? Nếu là bạn, đêm giữa rừng bạn sẽ chọn ngủ trong lán an toàn hay ngoài bãi cát chill như resort này? Comment ngay bên dưới nha. Sau 2 ngày sinh tồn ở trong rừng, nhưng đậm chất ăn uống và tiệc tùng như ở resort 5 sao, cuối cùng họ cũng nhớ ra rằng mình cũng phải đến lúc đi về, trả lại bình yên cho khu rừng. Nhưng về như thế nào được khi con suối phía trước lại là một cái thử thách? Câu trả lời, đóng bè. Một kế hoạch nghe có vẻ ngầu, nhưng chờ xem khi 8 thanh niên cộng thêm cả núi hành lý đặt chân lên, mọi thứ có thành Titanic phiên bản che nứa không? Chào mừng các bạn đã đến với buổi sáng ở trong rừng. Và đêm qua anh em chúng tôi ăn tối xong thì nằm ngắm trăng và ngủ ở ngoài trời. Ngày thứ 3, bình minh rừng mờ sương. Sau bữa cháo sáng, ăn vội, cả nhóm bắt đầu hành trình trở về. Không đơn giản là lội suối thẳng về như lúc đi. Phía trước họ là đoạn suối xiết, buộc họ phải nghĩ ra cái sách mới là đóng bè bằng lồ ô. Anh em đang đóng bè bên kia các bạn ạ. Đây chính là lúc kỹ năng DIY ngoài trời lên ngôi. Mỗi người một việc, người chặt tre, người vác lồ ô, người đứng tạo dáng chụp hình. Vâng, team nào đi rừng cũng có một người chuyên gia PR. Tre lồ ô được chọn vì rất nhiều ở trong rừng, vừa có ruột rỗng, vừa nổi tốt. Nguyên tắc sinh tồn phải buộc dây chặt bằng dây mây hoặc là chính bằng sợi lạc chẻ từ
dây tre này ra. Nếu không, khi gặp nước nó sẽ bung ra như domino. Trên hành trình đi câu cá sinh tồn trong rừng, chúng tôi đã gặp rất là nhiều bè tre, bè lầu ô kiểu như thế này. Đây là phương tiện giao thông chính ở Tây Nguyên khi người ta đi vô những con suối ở trong rừng. Nhưng điều khiển nó giữa dòng nước xiết thì lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Sau hơn 3 tiếng vật vã, 2 chiếc bè cuối cùng cũng thành hình. Một bè chính, nghe hoành tráng như Boeing 747, một bè phụ, gọi vui là bè cứu hộ, thực ra là bè backup trong trường hợp bè chính chìm. Khoảnh khắc quyết định, cả đống hành lý, cần câu, son nồi, tất cả đều chất lên bè. 8 thanh niên nhìn nhau, hít một hơi, rồi bước xuống. Và đúng như dự đoán, chỉ 10 mét đầu tiên, bè bắt đầu, nhưng trái nghiêng phải như đang tập lắc hông. Người ngồi trên thì lo bám chặt, người quay phim thì cười không nhặt được mồm. Đây không phải Jungle Survival nữa, mà là comedy show. Con suối không phải vào mùa nước lớn, nhưng có nhiều đoạn nước chảy xiết, khúc cua đá dồn chắn ngang. Mỗi lần bè va đập là cả một lần cả nhóm hú hồn. Các người phải nhảy xuống, vừa đẩy, vừa lội, vừa gồng mình, đến tót cả mồ hôi để kéo chiếc bè. Bè tre đúng nghĩa, vừa đi vừa rung cảm. Bạn thử đoán xem, bè này sẽ an toàn cập bến hay sẽ trở thành bộ phim lạc trôi Jungle Edition? Comment ngay bên dưới nhé. Các bạn thân mến, trong chuyến hành trình sau 3 ngày 2 đêm thì chúng tôi đang trở về. Và kia là chiếc bè của chúng tôi. Sau khi đi qua một cái đoạn thác gập ghềnh thì bè nó cũng đã bị bể nhiều á. Do những cái này là cây nứa non và cái bè nó bị tách bể đằng kia, đồ đạc trôi quá trời luôn. Hiện tại thì tôi cũng chưa biết là khoảng cách bao xa nữa thì tới bờ, nhưng mà đồ đạc thì rất là nhiều và nặng. Anh em để hết ở đây này. Bây giờ 4 anh em sẽ vác đồ này ra, đồ của 6 người thì hơi vất vả ở đây. Thôi, lên đường thôi. Anh em đã sống 3 ngày 2 đêm giữa rừng, từ heo quay sinh nhật, sashimi cá khủng, tới bè tre Titanic. Nếu bạn thấy hành trình này đủ điên rồ, thì nhớ like, share và subscribe Phượt TV nha. Và cho tụi mình biết, nếu được chọn, bạn sẽ dám leo lên chiếc bè tre này, hay an toàn lội bộ về. Comment xuống để bọn mình đọc cùng.